chào cả mọi người nhé. Hôm nay bên em lên sóng và giới thiệu mọi người một con Steel FF 230 nhé. Móc hình gì khá là đẹp nhé. Móc nguyên đai nguyên kiện to đẹp. Pin hoạt động. Dây dần vào đi nguyên ri test nổ máy này cho mọi người nữa. Máy này em đã khởi động rồi nhé. Máy móc nổ lên dù chúng ta đã mở đây nhé. Một phục vụ air con. Máy là IC 20 tua. Các bạn nào tiếp chốt thì lấy thẻ các Zalo của bên mình nhé.